Được mệnh danh là một Đà Lạt thu nhỏ ở miền Bắc, Tam Đảo là điểm đến tham quan du lịch rất được ưa chuộng. Cách trung tâm Hà Nội chỉ khoảng 80 km, Tam Đảo với khung cảnh thiên nhiên tươi đẹp, khí hậu mát mẻ, thực sự là địa điểm du lịch lý tưởng vào các dịp cuối tuần. Hãy cùng Driving 4K khám phá lịch trình du lịch Tam Đảo 2 ngày 1 đêm trong video này nhé. Dãy núi Tam Đảo được người Pháp phát hiện ra vào khoảng cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20 và cho xây dựng tại đây khu nghỉ dưỡng rộng lớn với nhiều khách sạn, nhà hàng, biệt thự, bể bơi, khu vui chơi. Trong thời kỳ Pháp thuộc, Tam Đảo là nơi nghỉ dưỡng của người Pháp tại miền Bắc. Sau khi hòa bình thống nhất đất nước, Vĩnh Phúc đã quy hoạch và phát triển trở thành điểm du lịch quan trọng của tỉnh. Cho đến nay, đây là địa điểm du lịch 2 ngày 1 đêm gần Hà Nội được tìm kiếm nhiều nhất và được yêu thích nhất. Ở phía bắc của huyện Tam Đảo, khu du lịch nằm trên dãy núi Tam Đảo có độ cao hơn 1.000 mét so với mực nước biển. Khu này lại được bao bọc xung quanh bởi rừng nguyên sinh quốc gia Tam Đảo, nên có khung cảnh đồi núi thơ mộng với khí hậu mát mẻ, trong lành quanh năm. Tam Đảo là một điểm đến sở hữu khung cảnh hữu tình. Đây là địa điểm mà bạn có thể tham quan vào bất cứ thời điểm nào. Mỗi một mùa trong năm, Tam Đảo sẽ mang đến bạn một cảnh sắc riêng khá thu hút. Khi tiết trời vào xuân, đất trời Tam Đảo trở nên lãng mạn và dịu dàng bởi hoa anh đào và hoa mận nở khắp nơi. Vào những ngày hè, thời tiết Tam Đảo trở nên mát mẻ và dễ chịu hơn, khác biệt hoàn toàn với cái nóng oi bức của các đô thị miền xuôi. Đây cũng là thời điểm Tam Đảo thu hút các tín đồ du lịch đến tham quan nhất. Ngoài ra, khi trời chuyển sang màu thu đông, Tam Đảo sở hữu vẻ đẹp yên bình, cùng những làn mây bay lửng lơ. Trong khung cảnh ấy, vẻ đẹp thấp thoáng của những căn nhà bên sườn đồi sẽ mang đến khung cảnh lãng mạn và thu hút. Lịch trình khám phá du lịch Tam Đảo 2 ngày 1 đêm. Ngày 1, vượt đèo Tam Đảo, check-in nhà thờ cổ, chill chill bên các quán cà phê tuyệt đẹp, ngắm hoàng hôn tại thị trấn Tam Đảo. Ngày 2, đón bình minh trên thị trấn Mờ Sương, tham quan những khu du lịch đẹp nhất Tam Đảo, về lại Hà Nội. Du lịch Tam Đảo 2 ngày 1 đêm sẽ mang đến bạn những trải nghiệm đáng giá, tận hưởng không khí bình yên giữa thiên nhiên trong lành, yên ả. Hãy cùng Driving 4K tham khảo lịch trình du lịch chi tiết ngay sau đây để có một chuyến đi trọn vẹn đến với thị trấn xinh đẹp này nhé. Ngày đầu tiên, 8 giờ, lên xe và bắt đầu hành trình khám phá thị trấn Tam Đảo. Để thuận lợi nhất trong quá trình tham quan Tam Đảo, phương tiện cá nhân như xe máy hay ô tô là thích hợp nhất. Với quãng đường khoảng 80 km, du khách chỉ cần di chuyển khoảng 2 tới 2,5 tiếng là đã có thể tới được thị trấn Mờ Sương nổi tiếng rồi. Đường đi tương đối ngoằn ngoèo, nhưng bạn chỉ cần di chuyển đến Tam Đảo bằng sự hướng dẫn của Google Maps, theo hướng từ cầu Nhật Tân, qua sân bay Nội Bài và quốc lộ 2B là có thể tới được chân núi Tam Đảo một cách dễ dàng. Ưu thế của phương án này là bạn có thể tự do tận hưởng khung cảnh xinh đẹp của Tam Đảo trên cung đường di chuyển. Tuy nhiên đặc sản tại nơi này là gì, chắc ai cũng từng nghe qua. Vì vậy, để tránh đánh rơi những khoản chi phí không đáng có dọc đường đi, du khách có thể lựa chọn phương án di chuyển bằng xe limousine hoặc xe buýt để có chuyến du lịch tiết kiệm và một tinh thần thoải mái hơn. 10 giờ, trải nghiệm cung đèo lên thị trấn Tam Đảo. Tuy chỉ dài khoảng 14 km, nhưng cung đường lên tới đỉnh núi Tam Đảo có độ dốc khá lớn và nhiều đoạn cua gắt. Hãy dành ít phút cùng Driving 4K ngắm nhìn cung đường đèo ấn tượng này nhé. – 11 giờ, check-in nhà thờ đá cổ tại trung tâm thị trấn Tam Đảo. Nằm tại trung tâm thị trấn Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc, nhà thờ đá Tam Đảo là một điểm đến tâm linh và du lịch hấp dẫn, đặc biệt là với những người yêu thích kiến trúc và lịch sử. Với vị trí độc đáo trên triền núi cao, cảnh quan xung quanh nhà thờ Tam Đảo như một bức tranh tuyệt vời, được họa từ bàn tay con người giữa lòng thiên nhiên.
Khởi công từ năm 1906, nhà thờ đá Tam Đảo ban đầu chỉ là một ngôi nhà sàn lợp lá. Cho đến năm 1937, công trình mới được xây dựng lại bằng đá theo mô hình kiến trúc Gothic. Cũng nhờ kiến trúc độc đáo này, nhà thờ đá Tam Đảo được xứng tên là một trong những ngôi nhà thờ đá nổi tiếng nhất tại Việt Nam. Ngày nay, mỗi bức tường đá cổ kính của nhà thờ đều ngả sang màu rêu phong. Và kể từ lần đầu được xây dựng, trong sự trầm lặng của vùng núi cao, nhà thờ vẫn giữ nguyên vẻ đẹp cổ kính và trầm mặc qua hàng trăm năm. Khi đặt chân lên khoảng sân rộng của nhà thờ đá, bạn sẽ được chìm đắm trong vẻ đẹp tuyệt vời của thị trấn Tam Đảo. Nhà thờ Tam Đảo được xây dựng trên 2 tầng với nền cao 10 mét, tạo nên một bức tranh tinh tế giữa văn hóa, tôn giáo và thiên nhiên. Tầng đầu tiên, với lối đi ngay sát mặt đường, và các bậc thang bằng đá hai bên, tạo nên một bức tranh ấn tượng. Bên ngoài thánh đường có khoảng sân rộng, bao quanh bằng hàng cửa vòm rất đẹp và thoáng đãng. Đứng từ đây, du khách sẽ thấy được toàn cảnh thị trấn Tam Đảo, với những tòa biệt thự, khách sạn, thắng cảnh và những vườn su su xanh mướt trải dài. Nổi bật nhất là tháp chuông hình trụ vuông cao 18 mét, với ô gạch hoa màu đỏ và cây thánh giá giữa trung tâm, tạo nên một biểu tượng độc đáo. 12 giờ, ăn trưa tại các nhà hàng quanh thị trấn. 13 giờ, nhận phòng homestay và nghỉ ngơi sau quãng đường đi tương đối dài. Để tận hưởng trọn vẹn vẻ đẹp của Tam Đảo, việc lựa chọn chỗ nghỉ phù hợp là vô cùng quan trọng. Dưới đây, Driving 4K sẽ cung cấp cho bạn những thông tin về các lựa chọn lưu trú tại Tam Đảo, giúp bạn tìm được nơi lý tưởng cho kỳ nghỉ của mình. Là một điểm đến du lịch rất thịnh hành, nên việc đặt phòng khách sạn tại Tam Đảo không quá khó, thậm chí là có rất nhiều lựa chọn. Thông thường, giá phòng nghỉ tại các homestay ở đây dao động từ 600.000 đến 800.000. Với lựa chọn tại các khách sạn cao cấp hoặc khu resort, sẽ dao động từ 1 triệu tới 6 triệu. Đặc biệt, giá phòng nghỉ tại Tam Đảo vào dịp cuối tuần và dịp lễ sẽ cao hơn từ 20 tới 60% giá niêm yết. Các bạn nên tham khảo kỹ trước khi đặt để tránh những trải nghiệm không ưng ý. Có một lưu ý tương đối quan trọng khi đặt phòng nghỉ mà Driving 4K muốn chia sẻ tới các bạn. Vào các buổi tối, khu vực trung tâm của Tam Đảo giống như một thị trấn karaoke, mọi homestay và nhà hàng đều có khách hát karaoke rất ồn ào. Vì vậy, nếu bạn là một du khách thích không gian yên tĩnh, thì nên tìm các phòng khách sạn trên tầng cao, hoặc chọn các homestay cách xa trung tâm một chút, để không bị ảnh hưởng bởi tiếng nhạc lớn. 15 giờ, cà phê chill chill, ngắm nhìn rừng núi hùng vĩ. Thư giãn và ngắm cảnh tại những quán cà phê ở Tam Đảo cũng là trải nghiệm thú vị, để bạn có thể check-in mang về những bức ảnh đẹp. Hay chỉ đơn giản là ngồi nhâm nhi đồ uống ngon và phóng tầm mắt ra xa cho tâm hồn phiêu theo chiều gió. Nằm trên các ngọn đồi cao ở Tam Đảo, những tiệm cà phê nhanh chóng trở thành điểm check-in được nhiều tín đồ ưa xê dịch yêu thích và tìm tới, để trải nghiệm săn mây, ngắm hoàng hôn. Khu vực cổng trời Tam Đảo luôn là địa điểm được giới trẻ ưa thích, do đây là một tổ hợp tiểu cảnh và rất nhiều quán cà phê được trang trí cầu kỳ. Các tiệm cà phê tại cổng trời nằm tách biệt khỏi trung tâm thị trấn nhộn nhịp, nên đây cũng trở thành nơi trốn khói bụi và đổi gió lý tưởng cho du khách. Ngoài ra, nhờ vị trí trên cao mà du khách đến tiệm còn được chiêm ngưỡng trọn vẹn cảnh núi rừng xanh ngát, hùng vĩ và hít hà bầu không khí mát mẻ, trong lành. Ngoài sở hữu tầm nhìn tuyệt đẹp, tiệm cà phê còn gây ấn tượng bởi không gian trang nhã và ấm cúng. Xung quanh tiệm cũng được trồng nhiều loại hoa rực rỡ màu sắc như cẩm tú cầu, cúc họa mi, hay bài trí một số tiểu cảnh như cầu gỗ, gương xuyên không, tạo phông nền độc đáo cho du khách thỏa thích chụp hình check-in. Nhiều du khách ví nơi đây như Đà Lạt thu nhỏ giữa lòng thị trấn Tam Đảo, nhờ cách trang trí, thiết kế ấn tượng. Chẳng cần tạo dáng cầu kỳ, du khách đứng ở góc nào của quán cũng có thể chụp hình và mang về loạt ảnh đẹp lung linh. Thời điểm lý tưởng nhất để ghé nơi này và có thể săn mây là lúc sáng sớm hoặc chiều muộn. Khoảng thời gian này, du khách tới đây được đắm mình giữa bầu không gian tràn ngập nắng sớm lúc bình minh, hay tận hưởng khoảnh khắc hoàng hôn đầy lãng mạn. Các quán cà phê tại khu vực này đều mở cửa từ 6 giờ sáng đến 22 giờ hàng ngày. Vào buổi tối, khi lên đèn, không gian tiệm càng trở nên lung linh, nổi bật giữa khung cảnh núi rừng mờ sương của thị trấn Tam Đảo. Ngoài địa điểm trên, tại Tam Đảo còn rất nhiều các điểm chụp ảnh thú vị khác. Các bạn hãy tìm kiếm từ khóa những điểm check-in hot nhất Tam Đảo Driving 4K để xem thêm video review chi tiết nha.
18 giờ, dạo quanh thị trấn, ngắm hoàng hôn giữa làn sương mờ, sau đó thưởng thức các đặc sản địa phương. Với khí hậu thoáng mát và phong cảnh hữu tình, phù hợp cho chuyến du lịch nghỉ dưỡng, rất nhiều khách du lịch chọn Tam Đảo là điểm dừng chân cùng gia đình mỗi cuối tuần. Trong mỗi chuyến đi, những món ngon Tam Đảo luôn có một sức hút khó cưỡng với hương vị núi rừng giản dị nhưng đậm đà hương vị và gây lưu luyến vô cùng. Những món ăn ngon không nên bỏ lỡ ở Tam Đảo. Gà đồi bọc đất nướng. Gà đồi bọc đất nướng là đặc sản Tam Đảo nổi tiếng nhất. Thịt gà đồi thơm, chắc thịt, nhưng không dai, được bọc trong một lớp lá sen và lớp đất sét dày phủ ngoài. Gà được nướng trên than hồng đến khi lớp bọc đất sét ngoài nứt là chín. Thịt gà nóng hổi, giòn ra, ăn cùng muối tiêu chanh, tạo nên một hương vị ngon khó cưỡng, làm siêu lòng bất cứ du khách nào. Xôi đen là món ăn đặc trưng của Tam Đảo. Gạo nếp được ngâm từ 2 tới 3 ngày để hạt gạo nở đều, tạo màu đen tự nhiên khi nấu cùng nước lá rau xanh và lá bánh tẻ. Xôi đen còn được biết đến là bài thuốc cổ truyền của Tam Đảo, chữa đau đầu, lợi tiêu hóa, bổ huyết. Ngọn và củ su su. Đến thăm Tam Đảo, khách du lịch chắc chắn không quên mua ngọn su su và củ su su về làm quà. Món rau củ tuy giản dị, nhưng lại đặc biệt nổi tiếng vì độ tươi ngon, ngọt thanh khi được trồng ở xứ ôn đới. Không khí se lạnh tạo nên môi trường thuận lợi để trồng loại cây này quanh năm. Đi dạo một vòng quanh thị trấn Tam Đảo, bạn có thể chiêm ngưỡng những ngọn đồi su su xanh mướt mắt, tầng tầng lớp lớp, chênh vênh trên sườn núi, luôn sẵn sàng thu hoạch để cung cấp cho du khách mỗi khi tới Tam Đảo. Cá tầm, cùng với cá bống, cá tầm cũng là đặc sản Tam Đảo nổi tiếng với hương vị thơm ngon đặc trưng. Thịt cá dai, thơm, bổ dưỡng, được nuôi trực tiếp tại Tam Đảo để phục vụ du khách. Có thể chế biến được nhiều món ăn hấp dẫn từ cá tầm, như súp cá tầm hấp, cá tầm nướng muối, lẩu măng chua cá tầm. Ngồi giữa núi rừng Tam Đảo và thưởng thức nồi lẩu hoặc con cá vừa được nướng nghi ngút khói thì còn gì tuyệt hơn nữa nhỉ? Tam Đảo không quá lớn, vậy nên chủ yếu các hàng quán giá rẻ đều tập trung ở khu vực trung tâm, đặc biệt là khu chợ đêm gần nhà thờ cổ. Nơi đây thu hút rất nhiều khách du lịch mỗi tối cuối tuần, với rất nhiều món ăn ngon Tam Đảo bình dân, như hạt dẻ nướng, thịt nướng xiên, bánh tro, cơm lam nướng, với giá cả cực kỳ phải chăng. Ngày 2, 6 giờ, dạo quanh quảng trường Tam Đảo, thưởng thức không khí trong lành và mát lạnh vô cùng sảng khoái. Quảng trường Tam Đảo là trái tim giữa lòng thị trấn Mù Sương của tỉnh Vĩnh Phúc. Dù không phải là một nơi mới lạ nhưng địa điểm này lại gây thương nhớ, với không gian rộng lớn và thiết kế độc đáo. Sở hữu vị trí quá lý tưởng nên muốn tìm đến đây cũng không gặp quá nhiều trở ngại. Khi đến thị trấn Tam Đảo bạn cũng dễ dàng bắt gặp nơi đây đầu tiên. Khoảng sân của quảng trường có diện tích khá rộng, với ghế đá bậc thang để mọi người nghỉ ngơi khi lui tới. Xung quanh quảng trường là vườn cây xanh mát mẻ, không khí trong lành, thích hợp tổ chức các hoạt động ngoài trời. Khu vực quảng trường Tam Đảo nằm ngay trung tâm với diện tích khá lớn. Vị trí cũng vô cùng đắc địa khi nằm liền kề với những quán cà phê, khách sạn sang trọng, thu hút khách tham quan ghé thăm mọi dịp trong năm. Nếu là người nhẹ nhàng, thích những thứ đơn giản, bạn có thể đến quảng trường dạo chơi và tận hưởng không khí se lạnh, thư giãn giữa không gian xanh của thị trấn Tam Đảo. Ngay sau khi đến với quảng trường Tam Đảo, chúng ta đã cảm thấy vô cùng ấn tượng với lối kiến trúc đẹp mắt, một cùng hệ thống cảnh quan đa dạng. Hàng ghế đá xếp ngay ngắn đều tăm tắp, vườn hoa khoe sắc thắm đang nở rộ, cùng đài phun nước rực rỡ về đêm. Trong đó có lẽ điểm thu hút nhất và đập ngay vào mắt khách tham quan, có lẽ chính là dòng chữ Tam Đảo khổng lồ, phông nền thường thấy xuất hiện trong những bức ảnh check-in quen thuộc. Thậm chí chỉ cần tạo dáng vô cùng đơn giản thôi là chúng ta đã sở hữu được một bức ảnh vô cùng xịn sò tại thị trấn bình yên này. Sau khi thưởng thức không khí se lạnh và ánh bình minh mờ ảo trong làn sương sớm tại quảng trường, còn gì tuyệt vời hơn khi được làm ấm chiếc bụng đói bằng một bát phở nóng hổi đúng không nào? Quanh khu vực này luôn có sẵn hàng quán phục vụ ăn sáng cho du khách. Tuy nhiên, các bạn nên để ý giá trước khi vào, vì có khá nhiều quán bán giá rất đắt đó. 9 giờ, ghé thăm khu du lịch Cầu Mây. Cầu Mây Tam Đảo là một thiên đường sống ảo tuyệt đẹp nằm tại thị trấn Tam Đảo, thuộc tỉnh Vĩnh Phúc. Cách trung tâm thị trấn khoảng 2 km, nơi này cũng là một trong những điểm đến hấp dẫn và nổi tiếng nhất của khu du lịch.
Cầu mây Tam Đảo được xây dựng trên độ cao 20 m so với mặt đất, dài 50 m, nối liền hai ngọn núi nhỏ. Từ cầu mây, bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh thung lũng xanh mát, những đám mây trắng bay lượn và cảm nhận sự thơ mộng, yên bình của nơi đây. Cầu mây Tam Đảo còn là nơi lưu giữ nhiều câu chuyện tình yêu lãng mạn, khiến cho nhiều cặp đôi mong muốn đến đây để khắc ghi khoảnh khắc đẹp. Không chỉ là một công trình kiến trúc độc đáo, điểm đến này còn là biểu tượng của sự gắn kết, hòa hợp giữa con người và thiên nhiên. Đường đến cầu mây Tam Đảo rất dễ dàng cho các bạn tìm kiếm. Ngay sau khi đến thị trấn, ở đầu dốc bạn sẽ thấy tấm biển chỉ hướng đi của cầu mây, rẽ vào đường dốc nhỏ, sau đó bạn đi tiếp thêm một đoạn nữa là tới. Giá vé vào cổng tại khu chụp ảnh này là 40.000 một người. Từ vị trí của cầu mây, bạn có thể dễ dàng ghé thăm các địa điểm nổi tiếng khác của Tam Đảo như Thác Bạc, nhà thờ đá Tam Đảo, tháp truyền hình. Đứng trên cao nhìn xuống, bạn có thể bao quát cả một không gian hùng vĩ của núi rừng, những ngọn núi cao nhấp nhô, đang xen vào nhau, được che phủ bởi màn sương mờ ảo, làm cho bất cứ ai nhìn thấy cảnh tượng này đều rất đỗi yên bình. Bước chân lên chiếc cầu mây lơ lửng, bạn sẽ có cảm giác thật khác lạ, ngỡ như đang lơ lửng giữa không trung. Cầu mây Tam Đảo không chỉ là nơi để bạn thỏa sức check-in mà còn là điểm đến cho tâm hồn bạn thêm thư thái, sau chuỗi ngày làm việc mệt nhọc. Mỗi bước đi trên cầu mây, bạn có thể tha hồ lựa chọn nơi để chụp ảnh mà không sợ phải đụng hàng với bất kỳ ai. Đây cũng là nơi cho ra đời những bức ảnh có 102 của nhiều bạn trẻ. Sở hữu cảnh quan thiên nhiên đẹp mê mẩn, cầu mây Tam Đảo thực sự là một phim trường ngoài trời, bởi nơi đây có nhiều phông nền độc đáo, được tạo nên từ các tiểu cảnh, như chiếc võng lưới giữa không trung, nấc thang lên thiên đường, hàng che dợp bóng mát và những chiếc cầu vô cực. Mỗi một điểm đến sẽ mang tới bạn vô vàn tấm ảnh xinh xắn. Vì thế, đừng quên ghé qua cầu mây check-in khi đi du lịch tại vùng đất xinh đẹp này bạn nhé. 11 giờ, trả phòng khách sạn và về lại Hà Nội sau 2 ngày 1 đêm rong chơi giữa sương mờ kỳ ảo. Cuối cùng, tổng chi phí dự kiến cho một chuyến du lịch Tam Đảo sẽ trong khoảng 700.000 đến 1 triệu một người, tùy vào thời điểm mà bạn lựa chọn tham quan. Sau đây là một số chi phí tham khảo khi du lịch tham quan Tam Đảo trong thời điểm năm 2024. Xe limousine đưa đón 2 chiều khoảng 400.000 một người. Nếu bạn di chuyển tự túc bằng xe máy thì chỉ mất tiền xăng chưa tới 100.000 thôi. Homestay khoảng 600.000 một đêm. Vé tham quan các địa điểm tính trung tầm 100.000. Chi phí ăn uống tại Tam Đảo trong 2 ngày 1 đêm khoảng 500.000 mỗi người. Du lịch Tam Đảo 2 ngày 1 đêm sẽ là cơ hội để bạn trải nghiệm không gian tuyệt đẹp của thị trấn này. Hy vọng rằng, lịch trình được Driving 4K gợi ý trên đây sẽ giúp bạn có một chuyến tham quan trọn vẹn và tuyệt vời nhất khi đắm chìm trong thiên nhiên lộng lẫy của Tam Đảo. Nếu thấy video này hay, hãy dành tặng kênh một lượt thích và đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những hành trình du lịch tiếp theo của Driving 4K.